Chương trình PC for Kids tập trung vào việc giúp các em học sinh cấp 3 trong chương trình học bổng lá non bằng cách trao tặng máy tính cho những em có học lực giỏi và có ý nguyện tiếp tục học đến hết đại học. Máy tính hiện nay là công cụ hỗ trợ tích cực cho việc học tập của các em học sinh trung học và thật sự trở nên cần thiết khi các em vào cao đẳng hay lên đại học. Give Kids a Team hỗ trợ chi phí trong việc ủy thác cửa hàng dịch vụ chuyên về máy tính kiểm tra kỹ thuật, nâng cấp, cài đặt phần mềm cho các ứng dụng học tập, cùng với việc trang bị các phụ kiện bổ sung như bộ tăng cường sóng Wi-Fi, chuột, túi đựng, v.v. cũng như hướng dẫn sử dụng máy cho các em. Ngoài ra, khi máy tính bị trục trặc, Give Kids a Team cũng hỗ trợ các em trong việc sửa máy để các em có thể sử dụng máy tính hiệu quả nhất cho việc học của mình.